dễ thương của các em nhỏ của trường tiểu học xã An Thái. Các bạn nhỏ đã cảm ơn rất nhiều, lần nữa xin được cảm ơn các em. Thưa quý vị, được sinh viên tình nguyện nông thôn mới Học viện Nông nghiệp Việt Nam trong thời gian đóng quân trên địa bàn xã An Thái đã thực hiện rất nhiều các hoạt động, trong đó có hoạt động tổ chức vui chơi sinh hoạt các em nhỏ của địa phương, cụ thể hơn cũng là tổ chức cuộc thi vẽ tranh. Nhân dịp này, ban tổ chức sẽ là trao tặng những phần quà hết sức ý nghĩa để cho các em nhỏ đã đạt giải cao trong cuộc thi vẽ tranh. Và năm nay, tôi xin được trao tặng những phần quà để cho các em lên sân khấu để nhận phần quà của ban tổ chức. Mời em Hoàng Diệu Linh lớp 4D 68 An Lý xã An Thái đã đạt giải nhất trong cuộc thi vẽ tranh này. Xin được chúc mừng em. Xin được trân trọng mời em Nguyễn Thị Mến lớp 4A 68 thôn An Lý xã An Thái đã đạt giải nhì. Xin được chúc mừng em. Xin được mời em Nguyễn Phương Lan lớp 2B thôn An Lý. Xin được mời em Phạm Yến lớp 1C thôn An Lý. Chúc mừng hai em đã đạt giải ba. Tiếp theo xin được trân trọng mời em Trần Phong Trang lớp 2C 67 thôn An Lý. Xin được mời em Đào Đình Phong